Chào các bạn, mình là Hoàng, giáo viên đến từ The IELTS Workshop. Và trong phần speaking ngày hôm nay, chúng ta sẽ đương đầu với một topic vô cùng đơn giản nhưng cũng vô cùng quen thuộc ở part 1, đó là hometown. Các bạn hãy nhìn lên màn hình giúp mình nhé. Where is your hometown? Describe your hometown a little. What do you like most about your hometown? Is there anything you dislike about it? Do you think you will continue living there for a long time? Well, I was actually born in Hải Phòng, which is a coastal city in the north of Vietnam. But my family moved here when I was about 2 years old, and I have been living here ever since. So I kind of consider Hà Nội my hometown, as I know about Hải Phòng less than a tourist even. Vậy là đối với câu hỏi đầu tiên, hỏi về cái vị trí của hometown của các bạn, thì chúng ta nên bắt đầu trả lời bằng một cách trực tiếp nhất có thể. Hãy nghĩ về cái vị trí của hometown của các bạn theo kiểu là liệu nó ở miền Bắc, miền Trung hay miền Nam. Đó. Và cái hometown của các bạn nó là một thành phố giáp biển hay một thành phố ở trong đất liền. Is it a coastal city or an inland city? Bên cạnh đó, một tip hữu ích để các bạn có thể phát triển câu này, đó là hãy nghĩ về hometown như là nơi bạn sinh ra và hoặc lớn lên. Thì ở trong trường hợp của mình sinh ra ở Hải Phòng nhưng mình lớn lên ở Hà Nội. Vậy mình đã chọn Hà Nội là hometown của mình để tiếp tục cái phần nói này. There are multiple things to say about the city of Hanoi, and I feel like it would take me all day to tell you everything. But what I love the most about Hanoi is actually the hustle and bustle here. People here seem to be very busy with their work and life, which is definitely something I would miss if I had to leave this city for a much quieter but more peaceful countryside. With that being said, there is one thing that I find really annoying here, and that is the road infrastructure. Yesterday there was like a very heavy downpour, and my shoes got all wet. My motorbike died and I couldn't start it for like 30 minutes. So as you can probably imagine, it was not a comfortable experience at all. Ok, với câu hỏi về please describe your hometown, thì các bạn hãy nhớ là khi chúng ta mô tả một cái gì đấy, chúng ta có thể nói về thứ chúng ta thích cũng như thứ chúng ta không thích, đúng không nào? Thì vậy chúng ta có thể gộp câu này với câu do you like your hometown and do you dislike your hometown để tiết kiệm thời gian chuẩn bị hơn. Và các bạn vẫn nên nhớ là nó vẫn nằm ở trong phần part 1, nên là hãy giữ câu trả lời ngắn thôi. Hãy sử dụng 1 đến 2 points để phát triển là đủ. I have thought about this question a lot. I think it is very likely that I will continue living here for a long time. For one thing, my mom is in her 60s right now. She is pretty old and weak and in need of my care. So suppose I moved to another place and settled there, I would need to take her with me, which unfortunately is not financially possible at the moment. Ok, với câu hỏi cuối cùng, một câu hỏi chúng ta về dự định tương lai. Chúng ta hãy nghĩ trong đầu trước về những diễn đạt tương lai mà chúng ta có. Ví dụ ở trong cái sample của mình đã sử dụng gì nào? It is very likely that I will. Or something is possible. Các bạn có thể suy nghĩ về tương lai là những cái gì mà mình dự định sẽ làm, đúng không nào? Vậy khi chúng ta nói về dự định, chúng ta có từ gì? Từ plan, từ intend. Đó, thì đó là những cái từ mà có thể giúp cho các bạn trả lời trôi chảy những cái câu hỏi về tương lai. Đó. Và sau đó thì chúng ta sẽ giải thích tại sao chúng ta có dự định gì hoặc không có dự định gì thôi. Đó. Hãy giữ câu trả lời again, short and simple. And yeah, if you like this video, please give me a thumbs up and subscribe to the channel of the IELTS Workshop. Again, this is me, Hoàng. Và trong năm 2022, các bạn hãy cùng the IELTS Workshop nhẹ nhàng cán đích IELTS.